nó Bác không uống à? Không, đâu có tí đâu nặng. Nhà bà ấy, nhà bà Uống cái tạch cạn vừa. cái gì đó, nhà bà Nhị thì uống chè thanh nhiệt. Tôi uống đi Bác uống đi. Nếu mà tiền tẹt thì tôi cứ uống cái này nó quen đi. Đây vừa pha vừa pha. Sáng ngày nào cứ nằm trong một ca này, muốn đi làm cái gì thì làm, đánh răng rửa mặt vào phát thế. Chứ hôm qua tôi ngồi tôi nhìn tôi bảo các bà tài thì không uống nước. Bây giờ bởi vì hết luôn trên này cho bắt đầu pha cái nữa. Bà nghĩ một tao uống, kẹt bà nghĩ hay uống nước. Bà uống Bà nước chạy uống này nước. ừ. Bà hôm nay lên đây đã. Không chưa hết đâu nhưng mà vào hôm nay mới khắp hết bằng Khắp hết bằng ghi ruộng ấy chứ còn tiêu chuẩn gì ra hết. Tiêu chuẩn thì em là bữa xào em vãi 7 cân đạm. Chiều giãn thì em ra mà không thì sáng mai em ra tiếp nào cho em phải làm tiếp. hôm qua xong rồi để làm cho nhà ông hôm nay nghỉ cho làm cho nhà ông ba. Xong ông ba bảo nó khô nước ông điện lên ông bảo là chưa làm được cái nào cho ai cứ làm đi. Bà cầm Vậy Có phải sáng nay bà ấy vào được không? không sáng tối qua bà xuống mọc cái gì? bà đi xuống bà bảo hơi ông nhỏ ông chưa làm được thì có làm thì bà làm tiếp cho bà mời bà làm tiếp cho bà. Vậy thì để bà làm tiếp thôi. Hai bà. Khi cho món nào mấy công rồi. Hôm nay có bà dám bắt được thì bà Kim còn đầu trên còn 3 uống cái đầu dưới còn 9 uống nữa. Các bà nháo nhếu buổi sáng lúc buổi sáng này xong rồi các bà ra đội nhà bà Sung với đội nhà bà Nghĩa. Mai các bà vào cái đội trong kia nữa. Thế rồi chỗ nào to thì dám ở chỗ bé. Hết là hơn 3 triệu. Mấy? Hơn 3 triệu. Tưởng cái gì? Cái phải làm cái bà khỏe bà không đi làm. Đấy, không làm được mọi người cái thứ nó nhiều tiền, còn mình làm được nó cứ tưởng là Vừa tiền thuốc bên này vừa tiền đánh om mất chục triệu. Vậy tôi nói nhá, cái tiền là đạm thì bà bỏ cho lúa nó ăn. Còn tiền thuốc thì bà tiêm cho bà chứ có tiêm cho chúng tôi. Đấy là nói tiền. Nói chuyện vậy. Nói chuyện là tiêm vào cho người khỏe rồi đẹp ra rồi làm sao Sao nó không đi làm ra còn tốn tiền vậy. Đây, thì các bạn là nếu mà như bà đi làm cứ lúc nọ lúc kia còn tranh thủ đi làm ra tiền, xong bỏ nhà không tính đếm không mất đồng nào. Bây giờ không làm ra tiền chớ bỏ nhà mới biết hết 2 triệu 3 triệu có phải không? Và cho các bố mới biết không có được cứ bảo tiền đi đâu ấy. Đấy, tôi đi làm tôi giảm được còn nhà tôi còn không mất đồng nào, còn ra tiền không mất tiền nào. Bây giờ nó không làm ra chớ nó bỏ nhà đấy. Xong Biết rồi là 3 triệu 4 triệu đi đánh thuốc cỏ thuốc đá được Đấy cái nặng vợ vào cái kia. đập mua thuốc sâu của nhà. Không phải bỏ ra. Bây giờ cứ ở nhà là rút tiền ra thì mẹ 10 triệu rút ra chẳng mấy tí. Đấy không gì nha. Quả chỉ không gì để chơi mẹ nó mấy triệu tiền công nhá. Xong là tiền đạm nha, tiền thuốc. Chưa nói đạm thì cứ để lúc cho đến mùa bán thóc để giải tiền. Còn cái xì tiền công làm đây với lại tiền thuốc cỏ xì tiền luôn. Chục tiền cũng mấy rồi đó. Từ hôm bắt đầu tôi đặt mình xuống cái này 12 triệu không còn một xu nào. 12 triệu bà bảo không còn một Cái xu gì nào. là cái đầu mình gõ đọc vào cái gì cứ xuống hỏi tiền. Thì nhà này chả vậy. Giờ ông cũng ngoài nhà tôi ở nhà đám nó mời đây, lại bảo chuyện đám nó mời đấy. Ôi mẹ nó bảo ai bảo thằng bố nào cứ bực chết. Trưa nay đi trưa nay em ban nãy em bảo chưa ông đi ăn cỗ đấy, ông bảo tao không đi. Cỗ đâu? Nay dỗ tập phục công trình đây, xong ban sáng anh em ngoan đoàn 6:30 nhà em còn nằm, sáng nó gọi thế nó gọi nó bảo em sang nhà anh 3 lần rồi mà không thấy anh chưa ra làm cái gì. Nhà con cháu nó đi học muộn kệ nhà nó rồi mình tối đến ông cứ xem tivi muộn đi 12 giờ 12:30 ông đi tắt đi thì sáng hết ra đấy. Nhưng nó vậy à thì 6:30 7 giờ kém cứ nó mà mưa rầm rì thì phải 5 7:30 làm gì đã có việc nhà hay nợ có cả con gái cho ăn lúc nào chả được. Vậy trong là các bạn nó bảo là chiều hôm nay chúng em lễ ở đây thì mời các tổ rau suốt từ ăn rau như vậy không cái về mới này này về mới lấy ra đi ngoan nhà không tất cả từ nhóm học được vào nhóm học được vào cho đến Học nhà viện đấy, học xe đập đàn này kiểu này thì nam nếu cho
đến đây để đoạn nó mặc gì biết rồi nễ ở nhà về chỗ nào chắc có mấy đường này này mấy đường nhưng mà nó thẳng vào cái đường. tất cả chắc là nằm đấy chắc là sân chỗ nhà cái ngoan chắc chỗ nhà cái ngoan nó sạch sẽ chắc là không đấy rồi nào là chắc là tối thì cũng làm cơm như vậy cho nên đi vừa vào mời ông Tấn vào Cũng phải có cơm để có cơm ăn. không có Không cúng Phật xong là phải có cơm canh mà cúng các vong ấy được chắc có mà đầy mà mình nó được thổi nhẹ Ừ. đầy mà Có. Người ta chứ. ừ bây giờ thì thành Vậy hôm nào